Có những người từng thề rằng, cả đời này, tôi sẽ không bao giờ phản bội anh. Nhưng cũng có những vết thương, khi bị dồn nén quá lâu, sẽ biến một người hiền lành thành một con người mà chính họ cũng không nhận ra. Mai từng là một người vợ như thế, 7 năm làm dâu, 2 đứa con, một mái nhà nhỏ bên đầm nước. Cô đã từng nghĩ, chỉ cần vợ chồng thương nhau thì nghèo một chút cũng không sao. Cho đến một ngày, cô tận mắt nhìn thấy chồng mình bước ra khỏi một căn phòng trọ cùng một người phụ nữ khác. Nam xin lỗi, Mai ở lại. Nhưng từ ngày ấy, tình yêu trong cô không chết hẳn. Nó chỉ biến thành một vết thương âm ỉ. Rồi một người đàn ông khác xuất hiện. Anh ta không cần làm gì lớn lao, chỉ vài câu hỏi thăm, một chai nước, một câu nói đúng lúc. Quen chịu khổ không có nghĩa là chị không xứng đáng được người khác thương. Và Mai bắt đầu nghĩ đến một điều mà trước đây cô chưa từng nghĩ tới, trả thù. Cô muốn Nam nếm thử cảm giác bị người mình yêu phản bội. Cô nghĩ chỉ cần một lần thôi, một lần để anh đau như cô từng đau. Nhưng Mai không biết rằng, có những cuộc trả thù, người phải trả giá không chỉ là kẻ mình muốn làm tổn thương. Đêm hôm ấy, cô bước lên chiếc xe tải của Khải, và vài tuần sau, 3 chiếc que thở thai xuất hiện trên bàn. 3 lần đều là 2 vạch. Từ giây phút đó, Mai mới hiểu, có những sai lầm chỉ mất vài phút để thực hiện, nhưng có thể khiến một người day dứt cả đời. Và câu chuyện hôm nay, một lần trả thù, một đời day dứt, sẽ kể về một người phụ nữ đã từng muốn làm tổn thương người khác, nhưng cuối cùng lại phải học cách đối diện với chính những vết thương do mình tạo ra. Mời bạn cùng lắng nghe cùng với góc của Út nhé. Đêm ấy, Mai đứng một mình trong nhà vệ sinh nhỏ phía sau bếp, tay run đến mức không giữ nổi chiếc que thử thai. Cô nhìn 3 vạch đỏ trên 3 chiếc que, không phải 1, không phải 2, mà là cả 3. Mai ngồi thụp xuống nền, gạch lạnh ngắt. Ngoài sân, tiếng sóng từ đầm nước vọng vào từng nhịp. 2 đứa trẻ vẫn đang ngủ trong căn phòng bên cạnh. Chồng cô cũng đang nằm đó. Chỉ có cô là không còn biết mình phải sống tiếp thế nào. Mai đưa tay ôm lấy bụng. Mới hơn 2 tháng trước, cô còn nghĩ mình chỉ đang làm một việc để trả lại cho chồng nỗi đau mà anh từng gây ra. Nhưng giờ đây, thứ cô tưởng là con dao để đâm vào lòng Nam đã quay ngược lại, cứa thẳng vào chính cô. Cô bật khóc, không thành tiếng. Bởi cô sợ 2 đứa con tỉnh giấc, cô sợ mẹ chồng nghe thấy, và hơn hết, cô sợ chính mình. Có những lúc, con người ta tưởng mình đang trả thù người khác, nhưng thật ra, người đầu tiên bị tổn thương lại chính là bản thân mình. Mai đã từng nghĩ, chỉ cần Nam đau một lần, cô sẽ thấy nhẹ lòng. Nhưng ngồi một mình giữa căn phòng tối lúc này, cô mới hiểu, nỗi đau không phải thứ có thể chia đều. Mình làm người khác đau, không có nghĩa vết thương trong lòng mình sẽ biến mất. Mai siết chặt 2 bàn tay. Cô muốn khóc thật to, muốn hỏi tại sao mọi chuyện lại thành ra thế này. Nhưng cuối cùng, cô chỉ có thể cúi đầu, đưa tay lau nước mắt, bởi bên ngoài cánh cửa ấy, cuộc sống của cô vẫn đang ngủ yên. Và chỉ một mình cô biết rằng, từ đêm nay, mọi thứ đã không còn như trước nữa. 7 năm trước, Mai về làm dâu nhà bà Tâm. Khi ấy căn nhà nhỏ nằm sát mép đầm chỉ có một mái ngói cũ, một khoảng sân xi măng và chiếc bếp thấp luôn đỏ lửa. Nam khi ấy khác bây giờ, anh làm nghề sửa máy lạnh và tủ đông. Không giàu có, nhưng chịu khó. Ngày cưới, Nam từng nắm tay Mai nói, anh chẳng hứa cho em cuộc sống sung sướng, nhưng anh sẽ không để em phải khóc vì anh. Mai đã tin. Cô từng tin đến mức nghĩ rằng chỉ cần 2 vợ chồng thương nhau thì nghèo một chút cũng chẳng sao. Những ngày đầu làm vợ, Mai từng có những niềm vui rất nhỏ. Sáng Nam đi làm, cô đứng ở cửa nhìn theo. Tối anh về, dù người đầy mùi dầu máy, cô vẫn lấy khăn đưa cho anh. Có những hôm trời mưa, Nam về muộn. Mai đứng dưới mái hiên chờ, thấy anh từ xa đạp xe về, cô vội chạy ra mở cổng. Nam từng cười, em không ngủ trước được à? Mai lắc đầu, anh chưa về thì ngủ sao được.
Đó là những ngày Mai từng nghĩ mình đã chọn đúng người, rồi hai đứa trẻ ra đời. Bin và Na. Cuộc sống bắt đầu cuốn hai vợ chồng vào tiền bạc, công việc, những khoản chi tiêu không bao giờ hết. Nam ngày càng đi nhiều. Mùa hè đến, anh nhận hàng loạt hợp đồng sửa chữa, tiền kiếm được khá hơn. Rồi những buổi nhậu xuất hiện. Sau những buổi nhậu là những cuộc gọi lén lút. Và cuối cùng, Mai phát hiện chồng mình có người khác. Cô không quên được buổi tối hôm ấy. Cô đứng dưới mưa trước căn phòng trọ trên thị trấn. Qua khe cửa, cô nhìn thấy Nam và một người phụ nữ khác. Mai không làm ầm lên. Cô chỉ đứng đó vài giây, rồi quay đi. Đêm ấy, cô ôm hai đứa con ngủ mà không ngừng run. Nam xin lỗi, bà Tâm khóc. Hai bên gia đình khuyên cô nghĩ đến con. Cuối cùng, Mai không ly hôn. Nhưng có một thứ đã chết, đó là niềm tin. Thứ đáng sợ nhất sau phản bội không phải là một trận cãi nhau, mà là những ký ức đẹp bỗng nhiên trở thành thứ khiến người ta đau. Mai vẫn nhớ những ngày Nam đứng dưới mái hiên chờ cô, vẫn nhớ bàn tay anh từng nắm lấy tay mình trong ngày cưới. Nhưng càng nhớ, cô càng không hiểu tại sao người từng nói sẽ không để cô khóc lại chính là người khiến cô khóc nhiều nhất. Vì thế, cô ở lại, nhưng trái tim cô đã bắt đầu dựng lên một bức tường. Từ sau ngày ấy, Mai vẫn làm mọi việc như trước. Cô đi làm, cô nuôi con, cô chăm sóc mẹ chồng, cô đóng góp tiền bạc cho gia đình. Chỉ có một việc cô không làm nữa, cô không yêu Nam. Hai vợ chồng nằm chung một căn phòng, nhưng giữa họ như có một bức tường. Nam nhiều lần tìm cách gần gũi, Mai đều quay lưng, không cãi nhau, không khóc, không ghen. Sự im lặng ấy khiến Nam khó chịu hơn cả những trận cãi vã. Anh bắt đầu nói rằng Mai lạnh nhạt, rằng cô chỉ biết kiếm tiền, rằng từ ngày làm công nhân, cô chẳng còn coi chồng ra gì. Nhưng Nam không hiểu. Người phụ nữ trước mặt anh không phải không còn tình cảm, mà là đã dùng hết tình cảm để chịu đựng. Một buổi tối, Nam buông đũa xuống. Em định sống với anh kiểu này đến bao giờ? Mai nhìn anh. Đến khi nào tôi quên được? Nam im lặng. Anh hiểu cô đang nói về chuyện gì. Nhưng thay vì cúi đầu, anh lại nổi nóng. Anh đã xin lỗi rồi. Mai cười rất khẽ. Xin lỗi không làm tôi quên được cảnh anh nằm với người khác. Bà Tâm ngồi bên cạnh chỉ biết cúi đầu. Bà hiểu, có những vết thương không chảy máu, nhưng đau dai dẳng hơn cả một vết cắt. Nam quay mặt đi. Anh muốn nói rằng mình đã thay đổi. Muốn nói rằng anh biết mình sai. Nhưng lời nói đến môi rồi lại mắc lại. Bởi anh hiểu một điều rất muộn màng. Xin lỗi là việc của người gây ra lỗi, còn tha thứ lại là quyền của người bị tổn thương. Anh không thể ép Mai quên chỉ vì anh đã nói hai chữ xin lỗi. Đêm ấy, khi Mai đã quay lưng ngủ, Nam nằm nhìn trần nhà rất lâu. Lần đầu tiên anh nhận ra, có thể anh vẫn còn vợ, nhưng người vợ từng nhìn anh bằng ánh mắt dịu dàng ngày trước đã không còn nữa. Một đêm Mai tăng ca ở nhà máy chế biến thủy sản. Gần 11 giờ, cô dắt xe ra cổng. Chiếc xe cũ bất ngờ chết máy. Mai thử đề vài lần. Không được. Cô nhìn điện thoại. Tên Nam hiện trong danh bạ. Ngón tay cô dừng lại. Rồi cô tắt màn hình. Cô không muốn gọi. Không muốn nghe giọng chồng cáu gắt vì bị đánh thức. Đúng lúc ấy, một chiếc xe tải nhỏ chạy chậm lại. Người lái xe hạ kính. Chị Mai. Mai nhận ra Khải. Anh là tài xế giao hàng cho nhà máy. Xe hỏng à? Ừ, để em chở chị về. Không cần đâu, tôi dắt ra tiệm. Khải xuống xe. Đêm rồi, chị để em giúp. Cuối cùng Mai đồng ý. Trên cabin xe, hơi ấm từ máy sưởi phả ra. Khải đưa cho cô một chai nước. Chị làm ca này thường xuyên à? Ừ, vất vả nhỉ? Mai cười nhạt. Quen rồi. Khải nhìn cô vài giây. Quen chịu khổ không có nghĩa là chị không xứng đáng được người khác thương. Một câu nói rất đơn giản, nhưng Mai lại im lặng suốt quãng đường còn lại. Bởi đã lâu rồi, không ai nói với cô câu ấy. Ánh đèn đường lướt qua cửa kính.
Lúc sáng lúc tối, Mai ngồi sát cửa xe, hai tay đặt trên túi xách. Cô không nhìn Khải, nhưng trong lòng lại có một khoảng trống vừa được ai đó chạm vào. Không phải tình yêu, ít nhất lúc đó chưa phải. Chỉ là cảm giác được nhìn thấy, được hỏi han, được công nhận rằng những vất vả của mình có người hiểu. Với một người phụ nữ đã quá lâu chỉ biết chịu đựng, đôi khi một câu quan tâm cũng đủ khiến trái tim mềm đi. Và đó chính là lúc Mai bắt đầu nguy hiểm. Không phải vì Khải quá tốt, mà vì lòng cô đang quá yếu. Sau hôm đó, Khải nhắn tin cho Mai. Ban đầu chỉ là những câu hỏi thăm. Chị về chưa? Hôm nay làm có mệt không? Nhớ ăn tối. Mai biết mình không nên trả lời, nhưng có những lúc, người ta không tìm đến một người khác vì yêu. Người ta tìm đến vì muốn được nghe một câu rằng em vẫn có giá trị. Mai bắt đầu chăm chút cho bản thân. Một chút son, một chiếc áo mới, một mùi nước hoa nhẹ. Nam nhận ra, một tối, anh hỏi, dạo này em ăn diện cho ai xem? Mai nhìn chồng, lần đầu tiên cô thấy trong mắt anh có chút bất an. Cô hỏi, anh ghen à? Nam không trả lời. Mai quay đi. Trong lòng cô xuất hiện một cảm giác cay đắng. Cô muốn Nam đau, muốn anh biết cảm giác nhìn người mình yêu quan tâm đến một người khác là như thế nào. Đó là lúc Mai bước qua ranh giới. Không phải vì cô yêu Khải, mà vì cô muốn Nam đau, và chính điều đó mới khiến sai lầm của cô trở nên đáng sợ. Mai biết mình đang làm gì. Cô cũng biết điều đó không đúng, nhưng sự tổn thương lâu ngày khiến con người đôi khi muốn nhìn thấy người khác đau giống mình. Cô tự nhủ, anh từng làm tôi đau như vậy, tại sao tôi không thể cho anh nếm thử? Đó là một suy nghĩ rất nguy hiểm, bởi khi người ta dùng nỗi đau để biện minh cho một sai lầm khác, họ thường không nhận ra mình đang biến mình thành người mà chính mình từng căm ghét. Sau một trận cãi nhau, Mai nhắn cho Khải, đến đón tôi. Chiếc xe tải dừng ở đầu con đường. Mai bước lên, gió đêm thổi qua cửa kính, cô nhìn ánh đèn làng xa dần phía sau. Trong đầu cô vẫn vang lên tiếng Nam, những câu nói của người đàn ông từng phản bội cô. Cô tự nhủ, chỉ một lần thôi, nhưng con người thường không biết rằng, có những một lần đủ để thay đổi cả phần đời còn lại. Mai đã bước qua giới hạn. Sáng hôm sau, cô trở về, Khải vẫn nói những lời ngọt ngào. Mai cũng cố tin, cô muốn tin rằng ít nhất mình đã lấy lại được một chút công bằng. Nhưng vài tuần sau, Khải bắt đầu thay đổi. Tin nhắn thưa dần, cuộc gọi ngắn dần, những lời quan tâm biến mất. Mai hiểu cô không phải tình yêu. Cô chỉ là một cuộc phiêu lưu mà anh ta tưởng sẽ không có hậu quả. Có một đêm, Mai nằm trong bóng tối, mở lại những tin nhắn cũ. Chị nhớ giữ sức khỏe, đừng làm việc quá khuya. Những câu chữ từng khiến cô thấy ấm lòng giờ lại trở nên lạnh lẽo. Cô nhận ra mình đã nhầm. Cô không tìm được công bằng. Cô chỉ đổi một vết thương cũ, lấy một vết thương mới. Và lần này, người cầm dao lại chính là cô. Một buổi trưa, Mai đang làm việc thì bất ngờ buồn nôn. Cô chạy vào nhà vệ sinh. Sau khi nôn xong, cô đứng trước gương, mặt trắng bệch. Cô chợt nhớ, đã gần 2 tháng rồi cô chưa có kinh. Mai mua ba que thử. Đêm ấy, cả nhà ngủ say. Cô lén vào nhà vệ sinh. 3 lần đều giống nhau. 2 vạch. Mai ngồi bất động. Cô gọi cho Khải. Lần thứ nhất không nghe. Lần thứ 2 không nghe. Đến lần thứ 10 anh mới bắt máy. Khi nghe Mai nói mình có thai, giọng Khải thay đổi hoàn toàn. Em chắc không? 3 que đều 2 vạch. Có khi nào không phải của anh? Mai chết lặng. Anh nói gì? Em vẫn sống với chồng mà. Một câu nói đủ khiến Mai hiểu tất cả. Người đàn ông từng nói cô xứng đáng được yêu thương. Giờ chỉ muốn phủi tay. Cần bao nhiêu tiền để giải quyết thì anh gửi. Mai không khóc. Cô chỉ nhìn chiếc xe tải rời đi. Lúc ấy cô mới hiểu, người phản bội mình chưa chắc là người đau nhất. Đôi khi người đau nhất là chính mình sau khi nhận ra mình đã phản bội những điều mình từng muốn bảo vệ. Mai đứng rất lâu bên đường, bàn tay vô thức đặt lên bụng. Cô nhớ đến Binh,
Nhớ Na, nhớ những đêm hai đứa trẻ sốt, cô thức trắng. Nhớ Nam từng bế con chạy ra trạm xá lúc nửa đêm. Những ký ức ấy không khiến cô quên lỗi lầm, nhưng chúng khiến cô hiểu. Cuộc trả thù mà cô từng nghĩ sẽ khiến mình nhẹ lòng đã kéo cả gia đình vào một nỗi đau khác. Mai trở về nhà trong mưa, cô tưởng Nam sẽ nổi giận. Nhưng khi bước vào, cô nhìn thấy anh đang sửa chiếc quạt cho pin. Na ngồi bên cạnh, bà Tâm đang chuẩn bị cơm. Nam ngẩng lên, ướt hết rồi, vào thay đồ đi. Mai đứng chết lặng, anh vẫn là người đàn ông ấy, người từng làm cô tổn thương, nhưng cũng là cha của hai đứa trẻ. Câu nói rất bình thường, vậy mà Mai lại thấy cổ họng nghẹn lại, bởi cô chợt nhận ra. Bởi có những thứ mình muốn phá hủy trong lúc tức giận, nhưng khi bình tĩnh nhìn lại, mình mới thấy nó từng là một phần rất lớn trong cuộc đời mình. Đêm đó, Mai nằm bên cạnh các con. Cô đặt tay lên bụng. Mẹ xin lỗi. Sáng hôm sau, cô chuẩn bị đi bệnh viện. Nhưng bà Tâm đã nhìn thấy 3 chiếc que thử thai trong túi áo. Bà không hỏi ngay. Bà chỉ gọi, Mai, ra đây với mẹ. Hai người ngồi bên bờ đầm. Một lúc lâu, bà Tâm mới hỏi, đứa bé được bao lâu rồi? Mai bật khóc. Cô quỳ xuống trước mặt bà. Mẹ, con xin lỗi. Bà Tâm nhắm mắt. Trong lòng bà có cả giận dữ lẫn thương xót. Bà có thể gọi Nam ra, có thể làm cả làng biết, có thể đuổi Mai khỏi nhà. Nhưng bà nghĩ đến Bin và Na, hai đứa trẻ không làm gì sai. Bà nghĩ đến những năm tháng Mai từng chăm sóc mình. Và bà cũng nghĩ đến chính con trai mình. Nam đã từng phản bội vợ. Chính nó đã mở ra vết nứt đầu tiên. Bà Tâm nói, con sai. Mẹ không phủ nhận. Mai cúi đầu. Nhưng hai đứa nhỏ không có lỗi. Mai khóc nấc. Bà Tâm nắm lấy tay cô. Đừng nghĩ chỉ vì con sai một lần mà con không còn đường quay về. Mai ngẩng lên, đôi mắt đỏ hoe. Bà Tâm nhìn cô rất lâu rồi nói, con người ta có thể mắc sai lầm, nhưng điều quan trọng là sau khi sai, con chọn tiếp tục chạy trốn hay dám đứng lại chịu trách nhiệm. Mai không trả lời, cô chỉ khóc. Lần đầu tiên, kể từ khi mọi chuyện bắt đầu, cô không còn nghĩ đến chuyện ai đúng ai sai. Cô chỉ nghĩ đến hậu quả. Mai quyết định chấm dứt thai kỳ. Không phải vì bà Tâm ép buộc, mà vì cô hiểu mình không đủ khả năng để đối diện với hậu quả trong hoàn cảnh ấy. Ngày đến bệnh viện, Mai ngồi sau xe bà Tâm. Hai người không nói với nhau câu nào. Đường xa, gió biển thổi lạnh. Mai nhìn hàng cây chạy ngược phía sau. Cô đặt tay lên bụng. Trong lòng cô đau đớn. Cô không còn nghĩ đến chuyện trả thù, không nghĩ đến Khải, không nghĩ đến Nam. Cô chỉ nghĩ, nếu hôm ấy mình đừng bước lên chiếc xe ấy, nhưng cuộc đời không có nút quay lại. Sau khi trở về, Mai nằm trong căn phòng nhỏ. Bà Tâm nấu cháo, đặt thuốc bên cạnh. Không trách, không hỏi, chỉ thỉnh thoảng kéo chăn lên cho cô. Mai khóc. Không phải vì đau thể xác, mà vì lần đầu tiên cô hiểu thế nào là hậu quả. Đêm đó, Mai tỉnh giấc, căn phòng rất yên. Cô đưa tay đặt lên bụng theo một thói quen đã hình thành chỉ trong vài tuần. Rồi cô khựng lại. Khoảng trống ấy khiến tim cô thắt lại. Cô quay mặt vào tường, không khóc thành tiếng, nhưng nước mắt cứ chảy. Ở ngoài cửa, bà Tâm đứng lặng. Bà không bước vào, chỉ nhẹ nhàng kéo cánh cửa lại. Có những nỗi đau không cần người khác hỏi, chỉ cần một người đứng đó và hiểu. Nam cuối cùng cũng phát hiện ra mọi chuyện. Anh lao vào nhà. Cô phản bội tôi. Mai không né tránh. Em sai. Cô còn dám nhận. Nam mất kiểm soát. Nhưng ngay khi anh định giơ tay, bà Tâm đứng chắn trước mặt Mai. Dừng lại. Nam sững người. Mẹ tránh ra. Bà Tâm nhìn thẳng vào con trai. Con muốn đánh nó vì nó phản bội con. Nam nghiến răng. Đúng, vậy con có nhớ con từng làm gì không? Nam im lặng. Ngày con phản bội vợ, con có nghĩ đến cảm giác của nó không? Không ai nói. Bà Tâm tiếp. Mai sai. Sai rất nặng. Nhưng cái sai của nó không xóa được cái sai của con. Nam đứng bất động. Bà Tâm nói tiếp.
Con đã làm một người phụ nữ mất niềm tin, sau đó ngày nào con cũng chọc vào vết thương ấy. Con nghĩ người ta chịu đựng mãi được sao? Nam cúi đầu. Lần đầu tiên anh không tìm được lời để cãi. Anh nhìn Mai. Cô không khóc, chỉ đứng đó khuôn mặt mệt mỏi. Nam bỗng nhận ra, người phụ nữ trước mặt mình đã khác rất nhiều. Không còn giận dữ, không còn trách móc, chỉ còn một vẻ bình tĩnh đến đau lòng. Và chính sự bình tĩnh ấy khiến Nam sợ hơn bất kỳ trận cãi vã nào. Anh hiểu. Mai không còn muốn trả thù anh nữa. Có lẽ cô chỉ đang cố sống tiếp. Mai không bỏ đi. Cô cũng không đòi Nam tha thứ. Cô chuyển xuống căn phòng nhỏ phía sau bếp. Ngày ngày đi làm, tan ca thì về chăm con. Cô không còn trang điểm, không nhắn tin với Khải, không tìm kiếm sự an ủi từ bất kỳ người đàn ông nào. Cô chỉ sống và cố sửa lại chính mình. Nam cũng thay đổi. Anh bỏ những cuộc nhậu, làm xong về nhà, tự sửa đồ, đón con. Có hôm anh thấy Mai ngủ quên trên bàn vì mệt. Anh lặng lẽ lấy chiếc khăn mỏng đắp lên vai cô. Mai biết, nhưng không nói. Giữa họ vẫn còn khoảng cách. Một vết thương sâu không thể biến mất sau vài ngày. Nhưng ít nhất, không ai tiếp tục làm nó chảy máu. Có một buổi sáng, Mai thức dậy sớm. Cô bước ra bếp, thì thấy Nam đang lúi húi chuẩn bị đồ ăn cho các con. Anh quay lại. Hai người nhìn nhau. Nam hơi lúng túng. Anh, làm cháo cho Na. Mai gật đầu. Ừ, chỉ một tiếng rất nhỏ. Nhưng Nam lại mỉm cười. Anh không hỏi cô đã tha thứ chưa. Không nhắc lại chuyện cũ. Anh chỉ âm thầm làm những việc mà trước đây đáng lẽ anh phải làm. Một buổi chiều khác, trời mưa. Mai đứng trước cửa, không mang áo mưa. Nam chạy xe về. Thấy cô, anh dừng lại, tháo chiếc áo mưa đưa cho cô. Em mặc đi. Còn anh chạy một đoạn là tới. Mai nhìn anh ướt thì sao? Nam cười nhẹ. Ướt một chút không sao. Nói xong anh quay đi. Mai đứng dưới mái hiên, nhìn bóng lưng anh khuất dần trong màn mưa. Cô không biết đó có phải là tình yêu nữa hay không. Nhưng lần đầu tiên sau rất lâu, cô không thấy lạnh. Một tối mưa lạnh, Mai trở về gần 10 giờ, chiếc xe bị xịt lốp giữa đường. Cô dắt bộ gần 1 cây số. Khi mở cổng, cô thấy gian bếp vẫn sáng. Trên bàn có một phần cơm, bên cạnh là cốc nước gừng. Một mảnh giấy nhỏ được đặt dưới chiếc bát. Cơm còn ấm. Ăn đi. Nước gừng để trên bếp. Mai tôi sửa xe cho. Mai cầm mảnh giấy. Nước mắt rơi xuống. Không phải vì câu chữ đẹp, mà bởi lần đầu tiên sau rất lâu. Cô cảm thấy mình đang được quan tâm. Không phải bằng lời hứa, không phải bằng những lời xin lỗi, mà bằng một phần cơm được giữ nóng, một cốc nước gừng, một người chịu chờ mình về. Mai ngồi xuống, cô ăn từng miếng cơm, nước mắt cứ rơi. Nam đứng ở cửa bếp, anh không nói gì. Mai ngẩng lên, anh chưa ngủ à? Chờ em về. Mai cúi xuống bát cơm. Một lúc sau cô hỏi rất khẽ, anh còn giận em không? Nam im lặng vài giây. Có. Mai khựng lại. Nhưng Nam nói tiếp, nhưng anh cũng giận chính mình. Mai ngẩng lên. Nam nhìn cô. Anh không biết sau này mình có thể trở lại như trước không? Nhưng anh muốn thử. Mai không trả lời. Ngoài hiên, mưa vẫn rơi. Trong căn bếp nhỏ, ánh đèn vàng phủ lên hai người một khoảng ấm áp rất mong manh. Nam kéo chiếc ghế đối diện ngồi xuống. Không ai nói thêm. Nhưng lần đầu tiên, sau rất nhiều tháng, hai người ngồi ăn cùng một bàn. Không phải với tư cách hai người hoàn toàn tha thứ cho nhau, mà là hai con người đang cố học lại cách ở bên nhau. Sáng Chủ nhật, bà Tâm ngồi ngoài hiên tem trầu. Binh và Na chạy quanh sân. Nam sửa lại chiếc quạt. Anh gọi, Mai, lấy giúp anh cái kìm được không? Mai bước ra. Cái nào? Cái túi màu xanh. Cô đưa cho anh. Nam nhận lấy. Hai người nhìn nhau vài giây. Không ai nói lời tha thứ. Cũng không ai nói rằng mọi chuyện đã quên. Nhưng Mai mỉm cười. Nam cũng cười rất nhẹ. Bà Tâm nhìn hai đứa con. Bà biết, gia đình này chưa trở lại như ngày xưa. Có những vết sẹo sẽ còn ở đó.
nhưng ít nhất họ đã học được cách không tiếp tục làm đau nhau. Buổi chiều, cả nhà cùng ra chợ, Bin nắm tay bố, Na kéo tay mẹ, bà Tâm đi phía sau, gió từ mặt đầm thổi vào mát rượi. Mai nhìn bóng 4 người đổ dài trên con đường. Cô hiểu rằng có những gia đình không được cứu bằng một lời xin lỗi, mà bằng rất nhiều ngày tháng, người ta âm thầm sửa chữa những gì mình đã làm hỏng. Nam đi chậm lại, Mai cũng chậm lại. Bàn tay hai người vô tình chạm nhau, cả hai cùng khựng lại. Nam không nắm lấy tay cô ngay. Anh chỉ để bàn tay mình ở đó. Mai nhìn xuống. Một vài giây sau, cô nhẹ nhàng đặt tay mình vào tay anh. Không ai nói gì, bàn tay Nam hơi siết lại, rất nhẹ. Như thể anh sợ chỉ cần mạnh hơn một chút, cô sẽ lại rút tay về. Mai cũng không nhìn anh, nhưng khóe môi cô khẽ cong lên. Phía trước, Bin và Na vẫn chạy nhảy. Bà Tâm đi sau, lặng lẽ nhìn hai người. Có lẽ bà hiểu hơn ai hết. Gia đình này sẽ không bao giờ trở lại nguyên vẹn như trước. Nhưng đôi khi, một gia đình không cần quay về ngày cũ. Chỉ cần những người trong đó đủ trưởng thành để xây lại một mái nhà mới từ những mảnh vỡ cũ. Mai nhìn mặt đầm. Gió thổi qua mái tóc cô. Cô chợt hiểu rằng điều đáng sợ nhất không phải là một lần phản bội, mà là để một lần phản bội quyết định toàn bộ phần đời còn lại của mình. Cô đã sai. Nam cũng từng sai. Không ai hoàn toàn vô tội. Nhưng cuối cùng, họ đã chọn cách đối diện với những gì mình làm và học cách sửa chữa. Bởi tha thứ không phải là quên. Tha thứ là quyết định không để một sai lầm phá hủy nốt phần đời còn lại. Mai khẽ siết tay Nam. Anh quay sang nhìn cô chỉ nói, về thôi. Nam gật đầu. Về nhà. 4 bóng người tiếp tục bước trên con đường ven đầm. Chậm rãi, bình thường. Nhưng lần đầu tiên sau rất nhiều năm, Mai cảm thấy hai chữ, về nhà, không còn khiến lòng mình đau nữa. Cuối cùng, Mai đã hiểu ra một điều. Trả thù không thể chữa lành một vết thương. Nó chỉ khiến người đang đau tiếp tục làm đau chính mình. Nam từng phản bội Mai. Mai cũng từng phản bội lại Nam. Nhưng sau tất cả, điều họ phải đối diện không phải là câu hỏi ai đúng ai sai, mà là sau những tổn thương ấy, mình còn muốn trở thành người như thế nào? Có những lỗi lầm không thể xóa, có những ký ức không thể quên, và cũng có những vết sẹo, dù lành rồi, vẫn sẽ nằm lại trong lòng suốt phần đời còn lại. Nhưng con người ta vẫn có thể lựa chọn không làm cho nhau đau thêm. Nếu bạn đang có một vết thương trong lòng, hãy nhớ rằng tha thứ không có nghĩa là chấp nhận mọi tổn thương. Tha thứ đôi khi chỉ đơn giản là không để lỗi lầm của một người khác quyết định phần đời còn lại của chính mình. Cảm ơn bạn đã lắng nghe câu chuyện Một lần trả thù, cả đời day dứt. Nếu câu chuyện này khiến bạn suy nghĩ về tình yêu, hôn nhân và sự tha thứ, hãy để lại một bình luận. Nếu là Mai, bạn sẽ lựa chọn tha thứ hay rời đi? Và nếu bạn yêu thích những câu chuyện đời thường, nhiều cảm xúc và những bài học phía sau mỗi số phận, đừng quên đăng ký kênh Gốc của Úc và bật thông báo để không bỏ lỡ câu chuyện tiếp theo. Hẹn gặp lại bạn trong một câu chuyện khác.